Đàm Tùng Vận vào vai một phụ nữ công sở với nét trẻ trung xinh đẹp quyến rũ. Trong ngành giải trí, 31 là độ tuổi nhạy cảm đối với các nữ diễn viên. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận đã đưa ra một quyết định táo bạo vào thời điểm này, đóng vai chính trong bộ phim truyền hình về công sở Silicone Direct. Bộ phim truyền hình trực tuyến kinh phí thấp này đã nhận được sự hoan nghênh bất ngờ khi được phát sóng và cũng đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Silicone Direct khác với những bộ phim truyền hình công sở cao cấp thông thường. Phim lấy cuộc sống thường ngày làm điểm khởi đầu và cố gắng thể hiện chân thực sự tàn khốc và bất lực của cuộc sống công sở. Trong vở kịch, Đàm Tùng Vận vào vai một chàng trai mới vào nghề. Ngày nào cũng làm việc chăm chỉ nhưng không được đền đáp xứng đáng. Vai diễn này hoàn toàn phá vỡ hình tượng ngây thơ, đáng yêu, thay vào đó thể hiện một cách sống động nỗi buồn và sự bất lực của những người lao động. Đặc biệt đáng chú ý là cảnh Đàm Tùng Vận bùng nổ trước mặt ông chủ của mình. Biểu cảm của cô vô cùng dễ lây lan, khóe miệng liên tục giật giật, nước mắt trào ra trong mắt, nhưng cô vẫn cố gắng kìm nén nước mắt. Diễn xuất tinh tế và nhẹ nhàng này đã thể hiện đầy đủ sự nhẫn nại và cay đắng của người dân lao động, đồng thời cũng cho khán giả thấy được sự tiến bộ và đột phá lớn trong diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Nỗ lực lần này của Đàm Tùng Vận không chỉ là thử thách cho sự nghiệp diễn xuất của chính cô mà còn là đòn phản công mạnh mẽ chống lại toàn bộ hiện tượng sùng bái con gái. Cô chứng minh bằng hành động của mình rằng cô không chỉ là một bình hoa kiếm sống bằng vẻ ngoài mà còn là một diễn viên thực lực có thể đảm nhiệm những vai diễn phức tạp. Trong bộ phim này, Đàm Tùng Vận không còn thể hiện nét trẻ trung, nữ tử lao động thực thụ. Diễn xuất của cô tinh tế và chân thực. Cô đã khắc họa thế giới nội tâm của nhân vật một cách sống động. Sự biến đổi này không chỉ khiến khán giả sáng mắt mà còn giúp những người trong ngành hiểu rõ hơn về thực lực của Đàm Tùng Vận. Sự lột xác của Đàm Tùng Vận chắc chắn là một cái tát mạnh vào mặt những ngôi sao nữ vẫn còn ở trong trường phái nữ sinh và không muốn đột phá. Cô ấy muốn nói với mọi người qua hành động của mình. Một diễn viên giỏi là người phải thử thách đúng vai diễn ở đúng độ tuổi, thay vì mù quáng theo đuổi tuổi trẻ và hành động khi còn trẻ. Chỉ bằng cách này, bạn mới có thể tiến xa hơn trong sự nghiệp diễn xuất và giành được tình cảm và sự tôn trọng thực sự của khán giả. Để hiểu sâu sắc ý nghĩa sự chuyển mình của Đàm Tùng Vận, chúng ta phải cùng nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của cô. Trước đó, Đàm Tùng Vận với ngoại hình ngọt ngào và vóc dáng nhỏ nhắn, cô đã thành công trong việc khắc họa hết vai thanh xuân ấn tượng này đến vai thanh xuân khác. Trong số đó, tiêu biểu nhất là vai diễn cảnh cảnh trong bộ phim truyền hình ăn khách The Best of Us. Trong bộ phim truyền hình này, Đàm Tùng Vận đã thể hiện hoàn hảo hình ảnh một nữ sinh trung học trẻ trung. Mặc dù đã gần 30 tuổi nhưng khán giả vẫn thấy một cô gái tươi tắn và rạng rỡ. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong bộ phim này thật tuyệt vời. Gò má đầy đặn, nụ cười rạng rỡ như hoa, mọi cử chỉ đều tràn đầy sức sống trẻ trung. Cô đã khắc họa vẻ đẹp trẻ trung và ngây thơ của một nữ sinh trung học một cách sống động đến nỗi không thể biết được tuổi thật của cô ấy. Cảm giác con gái gần như hoàn hảo này đã mang lại cho Đàm Tùng Vận một vị trí quan trọng trong tôn giáo con gái. The Best of Us đã nhận được rất, đồng thời cũng giúp nhiều khán giả sinh vào những năm 1980, 1990 được sống lại thời học sinh ngây thơ, trẻ trung của mình. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận không chỉ giành được sự yêu mến của khán giả mà còn đưa địa vị của cô trong ngành giải trí lên một tầm cao mới. Tuy nhiên, đúng lúc nhiều người nghĩ rằng Đàm Tùng Vận sẽ tiếp tục theo đuổi con đường cô giáo thì cô lại đưa ra một lựa chọn bất ngờ. Đàm Tùng Vận không quanh quẩn ở vùng an toàn của mình mà chọn thử thách ở một vai trò hoàn toàn mới. Tinh thần dũng cảm cố gắng và đột phá liên tục này thực sự đáng ngưỡng mộ. Nhìn lại thời kỳ đỉnh cao của Đàm Tùng Vận với vai trò là một người cô giáo, không khó để nhận ra rằng thành công của bà không phải là ngẫu nhiên. Sự nắm bắt chính xác vai diễn và diễn giải hoàn hảo về tuổi trẻ đều phản ánh phẩm chất chuyên nghiệp của cô với tư cách là một diễn viên.
tuy nhiên là bà không ngủ quên trên chiến thắng mà đã chọn một con đường đầy thử thách hơn. Kinh nghiệm của Đàm Tùng Vận cho chúng ta thấy rằng ngay cả khi đã đạt được thành công trong một lĩnh vực nào đó, chúng ta cũng không nên tự mãn. Chỉ bằng cách liên tục thử thách bản thân, bạn mới có thể tiến xa hơn trong sự nghiệp diễn xuất và trở thành một diễn viên toàn diện xuất sắc. Sự lựa chọn cải trang của Đàm Tùng Vận thực chất phản ánh tình trạng tiến thoái lưỡng nan của hiện tượng dạy con gái trong toàn bộ ngành giải trí. Trong ngành giải trí mà tuổi trẻ là quan trọng nhất, nhiều ngôi sao nữ đã bị mắc kẹt trong vũng lầy sùng bái con gái và không thể thoát ra được. Vấn đề cốt lõi của Yaturia là các diễn viên bị ép phải đóng những vai diễn không phù hợp với độ tuổi của mình. Điều này không chỉ thử thách khả năng diễn xuất của họ mà còn thách thức sự chấp nhận của khán giả. Ví dụ điển hình nhất là Lưu Hiền, năm nay đã gần 60 tuổi. Vẫn ám ảnh với việc vào vai một cô gái 16 tuổi. Dù diễn xuất của cô ấy có tuyệt vời đến đâu thì khán giả vẫn không tránh khỏi cảm thấy đôi chút bối rối và ngượng ngùng. Sự tương phản lớn giữa tuổi tác và vai diễn này thường khiến khán giả cảm thấy ghê tởm và thậm chí ảnh hưởng đến danh tiếng của toàn bộ tác phẩm. Một đại diện khác là nữ diễn viên Đài Loan Ruby Lin. Mặc dù đã hoạt động trong ngành nhiều năm, Ruby Lin vẫn thích đóng những vai ngốc nghếch và ngây thơ. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn nữa là những nhân vật này thường được coi là nhân vật phụ. Cách tiếp cận bám víu vào tuổi trẻ này có thể đã hiệu quả trong nhiều thập kỷ trước, nhưng dường như không còn phù hợp trong thời đại thông tin minh bạch như hiện nay. Ngay cả Lưu Đào, người nổi tiếng với tài năng diễn xuất, cũng không thoát khỏi thảm họa này. Trong Cung phải vào vai một cô gái 16 tuổi. Cách tiếp cận, tạo nhân vật, gượng ép này đã gây ra sự bất mãn lớn trong khán giả, khiến lượng rating của chương trình giảm mạnh. Trường hợp này cho thấy rõ ràng rằng ngay cả khi một diễn viên có tài năng, sẽ khó đạt được kết quả tốt nếu anh ta cố gắng diễn xuất trẻ hơn bất chấp tuổi tác. Thậm chí còn buồn cười hơn nữa là diễn xuất của Tưởng Hân và Lưu Gia Linh trong Anh hùng xạ điêu. Bộ phim truyền hình này được chuyển thể từ tiểu thuyết Hang A Liefeld Romancer của Ellen Chang. Gặp phải vấn đề lớn về khâu tuyển diễn viên. Về tuổi tác, tính cách hay ngoại hình, họ đều khác xa với mô tả nhân vật trong tiểu thuyết gốc, khiến khán giả phải kêu lên không xứng đáng. Việc tuyển diễn viên không hợp lý này không chỉ làm sai lệch tinh thần của tác phẩm gốc mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng chung của tác phẩm. Ngay cả Chương Tử Di, nóng nảy, cũng không tránh khỏi điều này. Trong Thượng Dương Phủ, cô không chỉ vào vai công chúa trưởng thành mà còn vào vai thiếu nữ. Mặc dù khả năng diễn xuất của Chương Tử Di rất tuyệt vời, nhưng cách diễn giải vượt thời gian này vẫn khiến khán giả cảm thấy không tự nhiên. Ví dụ này cho thấy ngay cả những diễn viên hàng đầu cũng thấy khó có thể nhập vai hoàn hảo khi vai diễn đó quá khác so với độ tuổi của họ. Tất cả những trường hợp này cảnh báo chúng ta rằng việc theo đuổi dạy nữ sinh một cách mù quáng cuối cùng sẽ đi vào ngõ cụt. Diễn viên phải tuân theo quy luật tự nhiên và vào vai phù hợp ở độ tuổi thích hợp để mang đến cho khán giả màn trình diễn chân thực và đáng tin cậy. Thời gian trôi qua thật nhanh. Và nơi đây sương mù mịt mù, câu thơ này diễn tả chính xác sự trôi qua tàn nhẫn của thời gian. Dù là diễn viên hay người bình thường, họ đều nên thể hiện những nét quyến rũ khác nhau ở mọi lứa tuổi. Sự thay đổi của Đàm Tùng Vận không phải là ngẫu nhiên mà là kết quả của quá trình đột phá liên tục và lòng dũng cảm muốn thử sức. Theo cô, một diễn viên giỏi không nên chỉ đóng một loại vai mà phải liên tục mở rộng phạm vi diễn xuất và thử sức với nhiều dạng vai khác nhau. Tinh thần dám đột phá này không chỉ thể hiện trong sự lựa chọn nghề nghiệp của Đàm Tùng Vận mà còn trong cuộc sống cá nhân của cô. Trong sự nghiệp diễn xuất của mình, Đàm Tùng Vận đã thể hiện lòng dũng cảm và quyết tâm phi thường. Bà không hài lòng với thành công của mình trong Phái Nhai Đầu mà chủ động tìm kiếm sự đột phá. Từ một cô gái trẻ trong The Best of Us đến một phụ nữ làm việc trong Recome Direct, Đàm Tùng Vận đã chứng minh được sự linh hoạt và khả năng thích nghi của mình thông qua những hành động thực tế. Bà không sợ những thách, cũng không trì trệ trong những vai trò cố định.
Thái độ tích cực và dám nghĩ dám làm này chính là chìa khóa cho sự tiến bộ không ngừng của Đàm Tùng Vận trong ngành giải trí. Tuy nhiên, con đường phát triển của Đàm Tùng Vận không hề bằng phẳng. Vào năm 2019, cô đã phải chịu một cú sốc lớn trong cuộc đời, mẹ cô không may qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi. Đối mặt với đòn giáng mạnh như vậy, nhiều người có thể sẽ suy sụp, nhưng Đàm Tùng Vân lại cho thấy sức mạnh đáng ngưỡng mộ. Cô không để nỗi buồn ảnh hưởng đến sự nghiệp của mình. Thay vào đó, cô tìm kiếm công lý cho mẹ mình trong khi vẫn tiếp tục tập trung vào sự nghiệp diễn xuất và trau dồi kỹ năng diễn xuất. Thái độ của Đàm Tùng Vận không chỉ giành được sự tôn trọng của khán giả mà còn mang lại cho cô nhiều cơ hội và khả năng hơn trong ngành giải trí. Cô đã chứng minh bằng hành động thể hiện trên màn ảnh mà còn ở thái độ và lòng dũng cảm khi đối mặt với những thử thách của cuộc sống. Kinh nghiệm của Đàm Tùng Vận cho chúng ta thấy rằng diễn viên thực thụ không nên bị ràng buộc bởi những nhãn hiệu cố định. Cô ấy liên tục phá vỡ hình ảnh một cô bé da trắng, gầy gò và thể hiện khía cạnh đa dạng của mình. Cô ấy rất có động lực, dám thử thách bản thân, liên tục thử sức với những vai diễn mới và mở rộng phạm vi diễn xuất của mình. Tinh thần cầu tiến liên tục này chính là chìa khóa giúp Đàm Tùng Vận có thể nổi bật trong ngành giải trí có tính cạnh tranh cao. Sự thay đổi của Đàm Tùng Vận không chỉ là câu chuyện trưởng thành của cá nhân cô mà còn là ví dụ sinh động về cách một diễn viên có thể tìm thấy cơ hội trong sự thay đổi và đạt được bước đột phá trong thử thách. Kinh nghiệm của cô cho chúng ta biết rằng chỉ bằng cách liên tục đột phá bản thân, chúng ta mới có thể tiến xa hơn trong sự nghiệp và sự phát triển toàn diện. Sự thay đổi của Đàm Tùng Vận đã mang lại nguồn cảm hứng sâu sắc cho toàn bộ ngành giải trí. Kinh nghiệm của cô cho chúng ta biết rằng diễn viên nên học cách hòa hợp với thời gian, chấp nhận sự thay đổi tuổi tác của mình và thử thách những loại vai diễn khác nhau ở những giai đoạn khác nhau của cuộc đời. Như câu nói xưa, thứ khó giữ lại nhất trên thế gian này là vẻ đẹp của gương, của hoa và cây. Thời gian công bằng với tất cả mọi người, đặc biệt là với những diễn viên dựa vào ngoại hình để kiếm sống. Họ nên trân trọng thời gian và làm những điều đúng đắn ở đúng độ tuổi. Đàm Tùng Vận đã chứng minh bằng hành động của mình rằng sức hấp dẫn thực sự của một diễn viên không nằm mãi mãi. Không phải là giữ mãi tuổi thanh xuân, mà là có thể liên tục đột phá bản thân khi bạn già đi và thể hiện sự quyến rũ của cuộc sống ở những giai đoạn khác nhau. Toàn bộ ngành giải trí. Cô ấy nói với chúng tôi rằng tuổi trẻ thì đẹp, nhưng sự trưởng thành cũng có nét quyến rũ riêng. Một diễn viên giỏi phải có khả năng tìm được những vai diễn phù hợp với mình ở mọi lứa tuổi, thay vì chỉ đóng một vai nhất định. Chỉ bằng cách này, bạn mới có thể tiến xa hơn trong sự nghiệp diễn xuất và giành được tình cảm và sự tôn trọng thực sự của khán giả. Đối với toàn bộ ngành giải trí, sự thay đổi của Đàm Tùng Vận chắc chắn là một lời cảnh tỉnh. Nó nhắc nhở tất cả các diễn viên không nên bị ràng buộc bởi lời dạy của con gái mà phải có lòng can đảm để thử những vai diễn mới và thử thách bản thân. Chỉ bằng những đột phá liên tục, chúng ta mới có thể có được chỗ đứng trong ngành công nghiệp cạnh tranh cao này. Tinh thần đột phá và phát triển liên tục này không chỉ áp dụng cho diễn viên mà còn cho cuộc sống của mọi người. Độ tuổi nào, chúng ta cũng nên duy trì niềm đam mê với cuộc sống và đủ can đảm để chấp nhận những thử thách mới. Đây chính là thái độ sống thực sự.